Chẳng chẳng lẽ nào Thắm lại có bồ? Này, anh là ai đấy? Ơ, anh Quý. Quỳnh, anh đây. Anh Quý, anh về đâu cho anh Quý? Cuối cùng anh cũng đã được ra quân rồi, em đã được gặp anh rồi. Cuối cùng em cũng được ra tù rồi à? Anh Quý, sao anh về mà không báo cho em một câu? Anh muốn tạo bất ngờ cho em với mẹ. Hôm nay chắc anh phải ra công trình làm việc. Vậy chắc là anh bận lắm. Đúng rồi, chắc anh phải về muộn một chút. Mà nếu công việc thuận lợi chắc lát chiều nữa anh về. Nếu anh về muộn thì anh báo cho em một tiếng. Đừng để ở nhà đợi lâu. Anh biết, có việc gì anh sẽ báo lại với em. Còn em ở nhà cũng đừng làm việc quá sức. Em ở nhà nghỉ ngơi chút đi, đừng làm việc nhiều. Em ở nhà thì có làm gì đâu. Chỉ là chăm làm với đất quét nhà thôi. Em bảo chị làm, nghe thì nhẹ lắm. Nhưng mà lại ra cả đúng việc. Thì nhà mình chỉ có mấy việc đấy. Nếu không làm thì ai làm? Anh không có cấm em làm việc. Nhưng mà làm việc thì đủ sức thôi. Mệt thì nghỉ, đừng quá cố. Anh đi làm chỉ cần cố gắng là được. Đừng ép mình quá. Được rồi, hai việc của mình làm vừa sức. Vậy mới công bằng. Thôi, để nó còn bị luôn á. Tính đi luôn. Anh đã mang đủ đồ chưa? Em chuẩn bị đủ hết rồi em ạ. Bản vé với bộ thiết kế cho buổi này em đều cầm lấy hết rồi. Mua anh cần đi. Anh phải nhớ đợi vào đấy. Em biết rồi mà. Thôi được rồi, giờ không ngồi nữa đấy, anh đi làm thôi. Anh đi làm thì nhớ cẩn thận. Chỗ nào nguy hiểm mình nó tránh ra. Anh biết rồi, em ở nhà thì nhớ đóng cái cửa vào. Có ai hỏi thì đừng mở vội. Nếu cần thì gọi cho anh hay là anh tí. Em lớn rồi. Anh không cần phải lo cho em như thế đâu. Với anh, em lên đến mấy, anh vẫn lo. Em biết mà. Anh cứ yên tâm đi. Chứ em nhăn cũng nên đủ vào. Muộn quá chứ đừng chờ anh. Anh lắm rồi phải về muộn. Thôi, anh đi đi. Không làm muộn mất. Được rồi, để chiều tối nay anh về, anh sẽ kể chuyện công trình cho anh nghe. Vâng, anh chờ. Không em đi đây. Em về tí này thôi. Đến đây rồi, hôm nay mình khảo sát lại toàn bộ khu vực này. Quỳnh, bây giờ cậu lấy bản vẽ ra đánh dấu lại những điểm sạt lở cho tôi. Vâng anh, em đã mang bản sơ bộ với bản vé về đây rồi. Tốt. Ở đây có thể mọi thứ sẽ lệch như bản vé, cậu có thể kiểm tra lại. Em hiểu, hôm nay em sẽ ghi hết từng điểm một. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu từ cái đoạn cấu này. Đây, cậu xem lại bản vẽ đi, cậu ghi lại cho tôi. Vâng anh. Em cũng viết ra một phần rồi. Nhưng mà ở đây thì khá là lớn nên là phải đánh dấu từng điểm vào. Cậu phải ghi rõ từng điểm vào nhá. Vâng anh.
ơi, chỗ này thế nào rồi? Ở chỗ này đất cát sạt lở rất là nhiều anh ạ. Từ trên kia đến đây và không gánh con nước nữa. Nếu mà mình chỉ đổ vật liệu lên trên bề mặt thì chắc đã giữ được lâu anh ạ. Bây giờ mình phải làm cái gì trước? Chúng ta cần phải gia cố lại đoạn dưới chân cống này trước để cho lượng nước thoát nước ở cống này chảy theo dòng này để xuống khe suối ở bên dưới. Chúng ta phải tính cả chiều cao, chiều rộng của đường cống nữa để cho nước nó có thể chảy được đi tốt nhất. Nếu mà nước chảy dọc ở hai bên mương này xuống, khả năng cao là bị sạt lở tiếp, nên chúng ta phải đào thêm mép cống này để cho lượng nước nó chảy thoát đi. Ở bản vẽ sơ bộ em đã chia đoạn này ra thành 3 phần rồi. Phần thứ nhất là đoạn nền thấp cần phải được bố cúc lại và nâng lên cao hơn. Phần thứ hai là ở mép suối bị xói mòn, chúng ta cần phải gia cố lại toàn bộ tất cả. Còn phần thứ ba là phần quan trọng nhất là phần từ trên đồi kia. Nếu mà nước ở khu vực từ phía đồi chảy xuống, cần gánh nước dọc ngang theo bờ, cống ngang, ba phần này làm cùng nhau. Nếu chúng ta chỉ làm một phần thì công trình rất là yếu. Được, cậu đang bám sát rất là thực tế. Bây giờ chúng ta ra kia để ghi lại các điểm bị xói mòn, xong là mai cho công nhân ra làm. Đoạn này đất sạt lở lượng mưa xuống rất là nhiều. Theo như ở bản vẽ thì đoạn đường này trước đây là đoạn đường vừa mới làm xong anh ạ. Nhưng mà do mưa lớn nên là đất đã sạt lở xuống, giờ đang thi công lại. Mương này thì hôm trước em đã cho công nhân ra làm rồi, nhưng mà làm được mấy hôm trời mưa xuống lại sạt lở hết. Đất đá trên đồi lại chảy xuống đây hết rồi. Đấy, anh nhìn xem. Những cái rãnh mương này đất đá sạt lở xuống rất là nhiều. Chúng ta cần phải thêm người để làm lại. Cậu nhớ ghi lại tất cả vào bản sơ bộ cho tôi. Vâng anh, em sẽ ghi lại hết toàn bộ. Ở khu vực này sạt lở nhiều, nên là chúng ta cần phải tăng thêm người để làm hoàn thiện. Những cái mét cống này chúng ta cần phải cải tạo lại hết. Đây đây, anh nhìn đoạn này, chính là cái khúc cua trên này này. Chúng ta cần phải lấy máy xúc này ngoạm hết chỗ này ra để cho người dân đi lại đỡ nguy hiểm. Đoạn này cua đất đồi sạt lở xuống, em thấy chỗ này là nguy hiểm cao nhất anh ạ. Đây, chính là đoạn này anh ạ, khúc cua đây này. Đây, anh nhìn xem, đoạn này đất đá sạt lở trên đồi trên xuống đây rất là nhiều, đã chiếm 1/3 của mặt đường. Đoạn này rất là nguy hiểm, cậu nên phải tính kỹ càng. Vâng anh, em trước cũng đã tính rồi nhưng mà không ngờ trời lại mưa, đất đá lại sạt lở xuống, em đỡ không kịp. Được, tốt, bản vẽ sơ bộ này cậu tính rất là kỹ. Em không muốn làm chuyện bỏ loạn nữa anh ạ. Trước đây em đã làm nhiều chuyện sai rồi. Cậu đừng nhắc đến quá khứ của mình nữa. Bây giờ cậu đã thay đổi rất nhiều rồi. Bây giờ cậu hãy làm đúng trách nhiệm của mình. Vâng anh, em sẽ cố gắng. Thôi chúng ta ra kia khảo sát nút đoạn này, khu vực này ghi vào rồi để công nhân ra làm. Không người dân có lại rất là nguy hiểm anh ạ. Đoạn này chúng ta cần phải tăng thêm 2 cái máy xúc nữa để về ngoạm hết đi rồi mới thi công được. Khu vực này chúng ta cần phải thêm bê tông để làm lại chỗ đoạn cua này, lại chặt trên này nữa. Các độ này em thấy rất là nguy hiểm, khả năng cao nếu mưa thì sạt lở rất là cao. Đoạn này chúng ta cần phải ghi vào hết để tránh những tình trạng xấu nhất có thể xảy ra. Thôi hôm nay chúng ta làm việc đến đây thôi. Cậu về đánh dấu các điểm vào bản vẽ sơ bộ ấy cho tôi. Vâng anh, em về sẽ thiết kế lại những bản vẽ sơ bộ ở khu vực này để đánh dấu lại.
làm xong sớm thì mình bảo công nhân ra làm cho sớm. Vâng anh. Mà anh nhớ tăng cường thêm 2 cái xúc để quán hết cái chỗ này đi, để chúng ta có thể làm tiến bộ có thể nhanh hơn công trình. Đoạn này ruộng mưa nhiều, nguy hiểm quá anh ạ. Chúng ta có phải đẩy nhanh công trình lại mới được. Nhà mình thay đổi nhiều quá. Mẹ ơi, con về rồi mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ, con về rồi đây. Mẹ không ở nhà, không biết mẹ đi đâu nữa. Hay là mẹ ở đây? Mẹ ơi, con về rồi đây mẹ ơi. Mẹ ơi. Anh là ai? Cô là ai đấy? Anh là... Cô có thấy mẹ tôi ở nhà không? Sao tôi gọi mãi không thấy? Anh Quỳnh nói anh ấy có một người anh trai đang đi lính tên là Quý. Lúc đó đi nhà còn rối lắm. À, anh là Quý phải không? Sao cô lại biết tên tôi? Tôi có nghe nhắc đến. Anh là anh trai của Quỳnh đi lính, có đúng không? Tôi là Quý đây, anh trai của Quỳnh đây. Cô biết em trai tôi à? Đúng rồi, tôi biết. Nhà này tôi cũng hay lên đấy. Thế cô có biết mẹ tôi ở đâu không? Mẹ anh đi làm rồi, đi làm xa nên chưa về đâu. Mẹ đi làm rồi á? Đi lâu chưa? Cũng lâu rồi, bác ấy đi làm công ty, không có thời gian về nhà. À thế à? Tôi cứ tưởng mẹ vẫn còn ở nhà. Mẹ anh đi làm kiếm tiền, bác ấy vẫn còn khỏe. Mẹ khỏe là được rồi. Đây nhà của cô mới chuyển về đây à? Trước kia tôi ở đây chưa thấy cái nhà này. Ừ, em cũng mới ở gần đây thôi. À, thảo nào tôi thấy lạ. Nhà tôi thay đổi nhiều quá. Không nhầm đâu, đây là nhà anh mà. Ôi, trời đã sắp mưa rồi, anh vào nhà nói chuyện đi. Đi đường xa cũng mệt. Vào nhà đi. Anh ngồi đi. Sao anh Quỳnh không nói, hôm nay anh sẽ ra quân nhỉ? À cô ơi, cô cho tôi hỏi một chút, mẹ tôi đi làm lâu chưa? Bác ấy đi cũng được một thời gian rồi. Nhà tôi thay đổi nhiều rồi. Từ lúc tôi đi, cái sân bên này vẫn còn bừa bộn lắm. Dạo này nhà có người chăm nên là nhiệt ồn ào hơn. Vậy chắc cô sang giúp mẹ tôi à? Cũng có giúp một chút. Vậy tôi cảm ơn cô, chắc mẹ tôi một mình chắc vất vả lắm. Có hàng xóm tốt bụng giúp đỡ, tôi cũng yên tâm hơn. Không có gì đâu, nhà gần nhau thì giúp nhau thôi. Thế cô chuyển đến đây sống lâu chưa? Tôi cũng mới chuyển đến đây thôi. Thế anh ra quân hôm nay luôn à?
Đúng rồi. Sáng nay vừa nhận giấy tôi bắt xe về luôn. Định tạo bất ngờ cho mẹ nhưng mà mẹ đi làm mất. Mẹ anh với anh về, chắc là mẹ anh vui lắm. Vâng, tôi cũng mong được gặp mẹ. Đi xa rồi, ai cũng nhớ nhà. Đúng, tôi cũng nhớ mẹ và những em trai. Không biết em Quỳnh đã ra tù chưa cô nhỉ? Lúc tôi đi, em ấy còn chưa được ra tù. Tôi chỉ sợ em ấy ra rồi, không biết sống thế nào. Anh Quỳnh, Thế cô có biết tin gì về em ấy không? tôi có biết một chút. Thế em ấy ra chưa? Hay vẫn còn ở trong tù? Tôi về đến nhà không có nhà ai, trong lòng cứ thấp thỏm. Anh Quỳnh, anh ấy ra tù rồi. Em ấy ra tù rồi à? Có thật không cô? Thật, anh ấy ra tù rồi. Thế em ấy đâu? Sao tôi về nhà không thấy em ấy đâu? Anh cứ bình tĩnh đã. Anh ấy không đi đâu cả. Hôm nay anh ấy vừa ra công trình làm việc. Công trình á? Quỳnh nó biết đi làm rồi à? Đúng rồi, anh ấy đang làm cho công ty xây dựng. Hôm nay anh ấy ra công trình để đi khảo sát. Thằng em tôi đi làm rồi. Tốt quá. Cứ tưởng em ấy ra tù rồi, không ai nhận em ấy đi làm. Giờ em ấy đi làm được rồi, tốt quá. Anh Quỳnh đang cố gắng rất nhiều. Anh ấy muốn làm lại từ đầu. Thế em ấy có ở nhà này không cô? Sao cô biết rõ chuyện của em Quỳnh thế? Anh Quý này, có chuyện này chắc đợi anh Quỳnh về nói với anh thì hơn. Có chuyện gì vậy? Có phải em Quỳnh có chuyện gì không? Không, anh ấy không sao, anh ấy rất tốt. Chỉ là có câu chuyện trong nhà thay đổi một chút. Em sợ anh nghe, anh sẽ bất ngờ. Cô không phải hàng xóm đúng không? Cô đang ở trong nhà này. Đúng rồi, em đang ở đây. Thế vậy chỉ là... Chuyện này đợi anh Quỳnh về, anh ấy sẽ tự nói với anh. Tôi nói ra sợ anh khó xử. Tôi mới đi lính về mà thứ tôi vẫn chưa biết nhiều. Nhiều chuyện đã xảy ra, có chuyện buồn cũng có chuyện vừa tốt lên. Nhưng anh yên tâm, anh Quỳnh giờ đã rất khác. Anh ấy cố làm việc, cố sống tử tế. Nếu cô nói em ấy đang sống tốt thì tôi tin. Nhưng tôi vẫn muốn tận mắt nhìn thấy em ấy. Chắc là chiều nay anh ấy mới về. Hôm nay ra công trình, chắc là anh ấy mới về muộn một chút. Anh cứ nghỉ ngơi ở nhà đi. Anh Quỳnh về, thấy anh ấy sẽ rất mừng. Tôi cũng rất mừng. Cứ nghĩ đến ngày về tôi gặp mẹ với em trai. Nhà vẫn là nhà, người thân, kiểu gì cũng sẽ gặp lại thôi. Chỉ là mọi thứ đang thay đổi một chút thôi. Cô nói chuyện nhẹ nhàng thật, không giống người lạ. Có lẽ tôi đã xem nhà này là nhà của mình rồi. Thôi cô cứ ở nhà đi, tôi ra ngoài này một lúc. Ừ, anh cũng mới đi lính về. Anh cứ ra xem lại xung quanh nhà. Anh vừa mới về, chắc là nhiều người còn chưa nhận ra. Đúng rồi. Chẳng lẽ nào Thắm lại có bồ? Này, anh là ai đấy? Anh Quý. Quỳnh, anh đây. Anh Quý, anh về đâu chưa anh Quý? Cuối cùng anh cũng đã được ra quân rồi. Em đã được gặp anh rồi. Cuối cùng em cũng được ra tù rồi à? Anh Quý, sao anh về mà không báo cho em một câu? Anh muốn tạo bất ngờ cho em với mẹ. Anh ngờ vừa ra cổng đã thấy em rồi. Anh, để em xem lại anh này xem nào. Nhìn anh khác xưa quá, người cao to thật. Nhìn em cũng khác quá. Anh cứ tưởng Anh lại tưởng em giống ngày xưa à? anh sợ em ra tù khó khăn không tìm được việc. Thôi vào nhà đi anh, đúng là cổng nói chuyện làm gì. Ê, anh ngồi xuống đây đi. Lâu lắm rồi, không gặp em nhanh quá. Anh về đúng lúc thật đấy. Em không biết nói anh Quý như thế nào đây. Em, lúc anh về thấy cô này nói mẹ đã đi làm. Anh hỏi cô ấy cứ nói nghe nghe, anh cứ thấy lạ. Thế anh chưa biết đây là ai à?
Không, anh tưởng cô ấy là hàng xóm mới. Anh mới về, em sợ nói ngay anh sẽ bất ngờ. Với lại em cũng không biết nói từ đâu. Anh Quý, để em giới thiệu cho anh. Đây là Thắm, là vợ của em, cũng là em dâu của anh. Đây là vợ của em á? Em dâu của anh? Đúng rồi anh, em với Thắm đã thành vợ chồng. Nhưng mà trong thời gian anh đi lính, có nhiều chuyện xảy ra lắm. Em cũng không được báo cho anh. Vậy nãy anh cứ gọi cô ấy là cô hàng xóm rồi. Em xin lỗi, em đợi anh Quỳnh về rồi để anh ấy tự nói với anh. Anh thông cảm cho vợ em. Cô ấy ít nói, với kiểu có chuyện bất ngờ ấy. Cô ấy không biết trả lời như nào. Không, anh chỉ hơi bất ngờ thôi. Anh đi lính về, còn gặp em dâu trước cả em cơ. Thế là anh tốt đấy, được gặp em dâu trước, còn như nhà cho nữa. Anh cứ trêu em. Anh chào em dâu nhé. Nấy anh không biết. Có gì em thông cảm cho anh. Không sao đâu, anh cứ gọi em là Thắm là được rồi. Được rồi, sau này anh sẽ gọi em là Thắm. À, Quỳnh ơi, nhà này em mới xây lại à? Không đâu anh, nhà này là nhà nước xây cho mình đấy anh ạ. Nhà nước xây cho mẹ được suốt này, nên mẹ bảo em ở cái nhà này luôn. Còn mẹ vẫn ở nhà trên kia, nhưng mà từ được 2-3 tháng trước là mẹ đã đi làm công ty rồi anh ạ. Nhà nước xây cho mình á, tháng nào anh thấy mọc lên một cái nhà mới. Đúng rồi anh ạ, nhiều thứ thay đổi rồi, có nhiều chuyện để từ từ rồi em sẽ kể cho anh nghe. Anh ra quân cứ nghĩ là gặp mẹ, mẹ lại đi làm mất. Mẹ đã biết anh được gặp quân, chắc mẹ vui lắm. Để tối nay em sẽ gọi báo mẹ một câu. Em gọi được cho mẹ à? Được mà anh. Mẹ thường xuyên vẫn gọi về để hỏi thăm em. Thế là tốt rồi. Để tối em gọi cho mẹ để anh nói chuyện. Mà giờ anh thấy em khác thật đấy. Em ở trong tù có khổ lắm không? Khổ anh ạ, nhưng mà khổ thì cũng đáng. Em phải trả giá cho những sai lầm của mình. Những ngày ở trong đấy, em lúc nào cũng nghĩ về gia đình, cả anh nữa. Lúc đi lính anh lo cho em lắm. Nhưng ở đơn vị anh không biết làm thế nào. Anh đi đến là việc của anh không có lỗi gì cả. Anh cũng mừng vì em về được như bây giờ. Cả cũng do Thắm luôn luôn ở bên cạnh em và đồng hành cùng em. Nếu không có Thắm, em cũng không được ở như bây giờ. Không phải đâu anh, là anh tự cố gắng mà. Em chỉ là động viên anh một chút thôi. Vậy thì tốt quá. Có em nhắc Quỳnh thì anh yên tâm rồi. Em nhắc vì anh ấy hay làm quá sức. Thế em đi làm công trình có mệt lắm không? Mệt nhưng mà vui anh ạ. Với lại có công việc ở nhà. Hôm nay em cũng lên nộp bản vé với hồ sơ sơ bộ cho cấp trên. Em làm được bản vẽ rồi à? Đúng rồi anh ạ. Em còn tưởng không có cơ hội để quay lại làm nghề nữa. Nhưng mà may quá có người tin tưởng để cho em làm lại cuộc đời. Quỳnh, anh tự hào về em lắm. Anh không thấy xấu hổ khi có người nhà đi tù à? Anh từng buồn, từng giận, nhưng em đã trả giá rồi. Bây giờ em đã làm lại từ đầu rồi, anh tự hào về em. Em nghe thấy anh nói vậy, em thấy mình nhẹ lòng hơn đi nhiều. Em nhẹ lòng thì tốt, nhưng đừng có chủ quan. Em biết mà anh, em vẫn đang cố gắng từng ngày. Quỳnh à, anh nhớ mẹ thật đấy. Mọi thứ đến nhanh quá, anh chắc phải cần một chút thời gian để làm quen. Em cứ từ từ làm quen anh nhé. Ở đây cũng là nhà anh muốn về đây ở hay đi đâu cũng được. Thế anh ở lại đây có phiền đến hai em không? Phiền gì đâu anh là anh trai của Quỳnh, cũng là người nhà em mà. Thế thì tốt quá nhỉ, chắc anh không phải lo lắng gì nữa. Đúng rồi anh ạ.